Đây là bộ CPU của Fanuc dòng 18MA. Đang báo lỗi 910 RAM Party. Hai đèn đỏ status. Sau đây mình sẽ tháo ra tiến hành kiểm tra sửa chữa bộ CPU này. Đây là bộ CPU Fanuc 18MA bị lỗi 910 và không lên màn hình, chập chờn. Lúc lên được thì báo lỗi 910 RAM Party và có lúc thì không lên màn hình. Bật một lần lên màn hình và bật một lần tiếp theo là không lên màn hình. Sau khi sửa chữa xong, chúng tôi tiến hành test lại. Tiến hành bật tắt nhiều lần xem bị lỗi như cũ không. Không thấy lỗi nữa. Cân lên rất chuẩn.